Mì ăn liền Collagen hân hạnh đồng hành cùng chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Thưa quý vị, chương trình Thanh Âm Quyền Năng là một chương trình vô cùng đặc biệt. Bởi vì đến đây, quý vị khán giả sẽ được thưởng thức từng cung bậc cảm xúc chỉ bằng việc lắng nghe thanh âm của giọng nói mà thôi. Và điều này chúng tôi gọi đó là quyền năng của thanh âm. Và không phải ai cũng có được. Chính tại đây, ngay tại sân khấu này, quý vị sẽ được khám phá rất nhiều nhân vật. Họ có những giọng nói hay, những giọng nói vô cùng đặc biệt và truyền cảm. Và chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút tối thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7. Ngay bây giờ chúng ta hãy cùng gặp gỡ vị giám khảo cố định của chương trình, đó chính là giám khảo Đại Nghĩa. Dạ, anh Nghĩa ơi, chúng ta đã đi qua rất nhiều số rồi. Và em không biết rằng là trong 3 vòng thi của chương trình á, thì anh Nghĩa sẽ thích vòng thi nào nhất và vì sao ạ? Để gọi là thích vòng nào nhất cũng khó lắm. Bởi vì anh thấy mỗi một vòng của chúng ta nó đều có những cái điều rất là đặc biệt. Như là vòng đầu tiên thì đòi hỏi cái người diễn viên đó hoặc là cái thí sinh đó sẽ phải rất là nhanh để có thể ứng biến để nó phù hợp trong cái câu thoại lẫn cái cảm xúc. Mà nhiều khi là hai cái vế này nó đối nghịch với nhau. Mà chính cái sự đối nghịch đó nó mới tạo ra cái sự thú vị cho cái vòng đầu tiên. Ở vòng 2 lại là một cái sự sáng tạo để cho các bạn hoàn toàn bay bổng với trí tưởng tượng của mình. Đây là cái vòng mà anh cười nhiều nhất. Vòng 3 là cái vòng mà chúng ta được xem lại những cái đoạn phim trong những bộ phim nổi tiếng gắn liền với tuổi thơ của mình, với những cái giọng nói nó đi vào huyền thoại luôn rồi. Nhưng mà bây giờ được nghe qua giọng nói của các bạn trẻ, nó lại cho mình một cái cảm xúc nó vô cùng mới mẻ. Vì vậy Thanh Âm Quyền Năng với anh là một cái chương trình cực kỳ lý thú luôn. Và vòng nào cũng rất là thú vị đúng không ạ anh? Vâng ạ, và ngày hôm nay thì hy vọng rằng là chúng ta sẽ được tiếp tục đón nhận những quyền năng của thanh âm mới mang đến với chương trình của mình. Còn bây giờ thì chúng ta hãy cùng gặp gỡ với vị giám khảo chuyên môn ngày hôm nay. Đó chính là diễn viên lồng tiếng Bá Nghị. Dạ, em chào anh ạ. Dạ, em chào anh. Chào Đại Nghĩa. Trước tiên xin cảm ơn ban tổ chức đã tạo điều kiện cho Bá Nghị đến tham dự chương trình. Cũng rất mong là thông qua chương trình này mình sẽ đem lại niềm vui thật nhiều cho quý vị khán giả. Giọng của anh Bá Nghị cũng là một cái giọng mà vô cùng quen thuộc trong những bộ phim mà gắn liền với lại tuổi thơ của chúng ta, trong đó là có em nữa. Mà cái vai diễn mà ấn tượng nhất á, của anh đối với em đó chính là vai Tào Tháo. Sẵn đây có thể nào mình tặng một trích đoạn nho nhỏ mà mình lồng tiếng cho quý vị khán giả được không ạ? Quá hay, quá thích. Dạ. Trong cuộc đời lồng tiếng của Bá Nghị thật ra Bá Nghị rất là thích nhất cái vai Tào Tháo. Nó gây ấn tượng đến bây giờ luôn, mình không có dòng quên được. Và cho đến cuối đời luôn á, được thể hiện trước khán giả mình rất là hạnh phúc. Dạ vâng ạ. Bá Nghị xin phép được lồng tiếng giọng Tào Tháo. Viên Thiệu, nếu như ta là người, quyết sẽ không giải hòa với Tào Tháo ta, mà sẽ chỉ xây cho hắn một ngôi mộ đá lớn. Bởi vì chỉ cần Tào Tháo còn một hơi thở thì hắn sẽ không thể nào thua được. Phụng chỉ diệt giặc, khai chiến. Dạ, xin cảm ơn. Dạ anh Nghĩa ơi, anh có thể cho em hỏi rằng là trong cái vai diễn Tào Tháo này thì lúc mà mình lồng tiếng á, các yêu cầu, các đòi hỏi trong cái vai diễn này nó như thế nào anh? Cần có cái nội lực bên trong để mình thể hiện được. Chưa có đủ kinh nghiệm lắm thì không thể nào thể hiện nổi cái vai này đâu. Phải nói là một vai diễn mà để lại cái ấn tượng vô cùng sâu đậm ạ. Và ngày hôm nay thì em mời anh Bá Nghị sẽ về vị trí giám khảo của mình ạ, để có thể lựa chọn ra những giọng nói thật là hay cho Thanh Âm Quyền Năng. Xin phép. Dạ vâng ạ. Chào đồng nghĩa. Còn ngay bây giờ thì chúng ta hãy cùng gặp gỡ vị giám khảo khách mời của ngày hôm nay, đạo diễn Đức Thịnh. Hello. Dạ. Em chào anh. Chào Đại Nghĩa. Dạ, chào Bá Bá Nghị. Chào tất cả mọi người. Dạ vâng ạ. Anh Thịnh ơi, ngày hôm nay mình đến với chương trình Thanh Âm Quyền Năng á, thì không biết là với vai trò là một đạo diễn thì diễn viên lồng tiếng, cái nghề lồng tiếng á, đối với lại công việc điện ảnh của mình nó đóng vai trò như thế nào ạ? Thực sự mình nói thì mình thích cái chương trình này bởi vì bản thân Thịnh đã có cảm tình đặc biệt với những người mà có cái âm sắc giọng đẹp.
theo mình nghĩ không phải chỉ riêng về diễn xuất không đâu, mà cái âm sắc của giọng đẹp nó còn có lợi trong cái giao tiếp hàng ngày nữa. Nếu như các bạn thấy giống như là những bạn ở trên tổng đài hay là đài phát thanh nữa, người ta chọn những giọng đẹp để làm chi? Để cái người nghe người ta chú ý nhiều hơn. Dễ chịu. Cho nên là đến với chương trình này thì mình rất là cảm thấy là rất là hào hứng, bởi vì chắc chắn mình sẽ được nghe rất là nhiều loại giọng của các bạn diễn viên trong này. Và cũng có nhiều cái trò cũng rất là vui về xử lý về giọng. Cảm ơn anh Thịnh nào, và xin mời anh về vị trí giám khảo của mình ạ. Và bây giờ chúng ta hãy cùng gặp gỡ với hai vị đội trưởng của ngày hôm nay. Hãy lắng nghe giọng nói của vị đội trưởng đầu tiên nhé. Xin mời. Doraemon ơi, giúp mình với, cha đang hiếp mình kìa. Giọng của Nobita đúng không ta? Trong phim Doraemon. Và một tràng pháo tay để chào đón đội trưởng Hoàng Khuyết. Xin mời. Chào sao? Dạ, lời đầu tiên thì xin chào ban giám khảo, xin chào chú Bá Nghị, anh Đại Nghĩa và anh Đức Thịnh ạ. Ủa sao cái giọng này nó khác giọng nãy dữ vậy đó? Quá khác luôn á. Hay là hồi nãy bên trong kia em nhờ đứa bé nào đó nói giùm? Không, em không có xài hiệu ứng đâu. Thử lại cái giọng Thử nha, hồi mọi người. nãy, nhưng mà giờ mình nói chuyện bình thường coi. Giọng nãy mà nói chuyện bình thường hả? Đại Nghĩa ơi, Đại Nghĩa không có tin con là Nobita hả? Con là Nobita, bạn của Doraemon nè. Bây giờ thì tính rồi. Bây giờ mắt thấy và tai nghe luôn, chứ nãy mình chỉ nghe không thôi. Mình không có hình dung được là cái giọng nói đó là của bạn này luôn á. Bởi vì khi bạn ra bạn nói một cái giọng nó hoàn toàn khác luôn. Này trong nghề kêu là hóa trang giọng Dạ, nói đúng đúng không? rồi. Hóa trang giọng nói. Và cái nhân vật Nobita có phải là nhân vật mà mình lồng tiếng không ta? Đúng rồi Sam. Nhân vật Nobita đã được Khuyết lồng tiếng từ năm 2014 tới nay luôn. Và mỗi năm đều có một cái series, cái season mới của Doraemon về Việt Nam. Thì từ 2014 tới nay thì Khuyết lồng tiếng cho tất cả các season. Cũng là bạn đó. Rồi. Nobita ngoài đời đây. Khuyết cho anh hỏi, cái khi Dạ. mình nói cái giọng đó thì mình phải đẩy cái âm thanh nó lên cao, và đôi khi mình phải ém cái thanh quản của mình vậy nè. Thì có bao giờ mình làm như vậy rồi nó bị khan tiếng luôn không em? Dạ, hồi trước thì em có. Cái thời gian đầu tiên mà em đã làm, mới vào nghề em làm rất là nhiều. Mà em làm không có biết điều tiết được cảm xúc của mình, không có biết điều tiết được cái năng lượng của mình, cho nên là có những lúc em đã bị rè giọng, phải tập hơi rồi lại các kiểu. Xong rồi tới chừng mà nó vào cái guồng rồi á, và bắt đầu mình đã điều tiết chủ động kiểm soát được cái giọng nói mình rồi thì nó không còn vấn đề đó nữa. Tại vì nhiều khi mình cứ nghĩ là chỉ có gằn giọng khàn hay là gào thì nó mới dễ bị khan tiếng. Nhưng mà khi nói những cái giọng gần như là nói giọng mũi, giọng giả thanh như thế này, nếu mà không có kỹ thuật, một thời gian thôi nó cũng sẽ bị hư cái thanh quản của mình, nó hư cái giọng của mình đó. Không, cộng thêm một phần năng khiếu nữa nha. Dạ. Không phải đơn giản mà làm được giọng con nít đâu. Giọng con nít cũng khó làm lắm đó. Dạ, cảm ơn chú. Thuyết đã gặp chú Nghị rất là nhiều lần ở ngoài rồi, trong công việc rồi. Nhưng mà đây là lần đầu tiên để chú ngồi đây để nhận xét con. Với những kinh nghiệm mà mình đã có sẵn thì ngày hôm nay bạn sẽ cố gắng giành chiến thắng nha. Cảm ơn Sam. Chúng ta sẽ có đội màu hồng và đội màu xanh. Bạn sẽ lựa chọn đội nào? Thuyết sẽ lựa chọn đội màu xanh. Màu xanh để hợp với chiếc áo của mình. Xin mời bạn. Cảm ơn Sam. Còn bây giờ thì chúng ta hãy cùng lắng nghe giọng nói của đội trưởng thứ hai nhé. Xin mời. Ba mẹ mình nói rằng mình không thể làm việc nặng được, nhưng mà mình không tin như vậy. Diễn viên lồng tiếng Khánh Vân. Xin chào bạn. Dạ, chào Sam. Em chào ban giám khảo, em chào anh Đại Nghĩa, em chào chú Bá Nghị, em chào anh Thịnh. Thì ra là em hả Vân? Dạ. Trời ơi, anh diễn chung với Vân ở sân khấu kịch Hoàng Thái Thanh, đóng cũng bao nhiêu suất mà không nghe ra được cái giọng đó luôn Vân ơi. Anh không biết là em có tham gia lĩnh vực lồng tiếng luôn á. Dạ, chứ em nói cái giọng đó em cũng được vô vai đó anh ơi. Vậy là Vân mình đã có kinh nghiệm về công việc lồng tiếng là bao nhiêu năm rồi ta? Mình bước vào công việc lồng tiếng cũng đã 12 năm rồi. Khoảng thời gian rất là dài luôn đúng không nào? Và không biết là khi mà cái khoảng thời gian mà mình đi làm việc thì mình có cái kỷ niệm vui đặc biệt nào có thể chia sẻ cho quý vị khán giả biết không? Kỷ niệm vui á hả? Chắc là không nhớ. Nhiều cái vui quá. Được vô làm là vui rồi. Vậy thì em chia sẻ bí quyết đi, cái biện pháp tức thời để lấy lại được cái giọng trong khoảnh khắc đó. Thì mình làm cái gì, mình ăn cái gì, mình uống cái gì, em chia sẻ cho các bạn đã được biết. Dạ, muối. Đúng rồi, cái đó là cái cách cấp cứu thôi. Nhưng mà kéo dài thì không ổn. Đúng rồi. Cảm ơn những chia sẻ của bạn. Và bây giờ xin mời bạn về vị trí đội màu hồng của mình nhé. Dạ, cảm ơn. Còn ngay bây giờ thì chúng ta hãy cùng gặp gỡ với 4 người chơi của ngày hôm nay. Xin mời quý vị.
Xin mời ban giám khảo cũng như là hai đội trưởng sẽ lắng nghe giọng nói của 4 người chơi. Bắt đầu bằng ô đầu tiên. Tuyển tập những lời khuyên chân thành nhất. Nếu bạn đang buồn, hãy vui lên. Nếu bạn đang nghèo á hả, thì bạn hãy giàu lên đi. Nếu bạn đang đói, hãy no lên. Và hai đội trưởng hãy lựa chọn thành viên của đội mình đang nằm ở ô số mấy? Cái giọng mà mỏng của ô số 2 á thì Khuyết đoán là của Hoài Trâm. Hoài Trâm. Si Thăng đó. Trúc Linh. Còn Trúc Linh thì ở cái số 4. 2 và 4. Vậy sự lựa chọn của Khánh Vân sẽ là như thế nào? Bạn Hữu Đằng đang ở ô số 3 chắc chắn. Và ô còn lại là bạn Ánh Trúc ở ô số 1. 3 và 1 chúng ta chia đều đó ha. Để xem phán đoán của đội trưởng nào sẽ là chính xác nha. Hãy cùng gặp gỡ với người chơi ở ô đầu tiên. Xin mời. Xin mời bạn, hãy giới thiệu về mình nhé. Dạ, đầu tiên xin chào Sam và Trúc Linh, xin kính chào tất cả quý vị khán giả. Chị là đội trưởng của mình ạ. Đoán sai rồi đó. Đoán sai đúng sai không? rồi. Đoán sai rồi đúng Biết không? tại sao sai không? Sao? Tại vì nói chuyện bình thường ở ngoài là anh Khuyết ơi, giờ sao anh Khuyết ơi, mà vô tình yêu là một nỗi buồn gì đó. Bạn có thể giới thiệu nhiều nét hơn về mình cho quý vị khán giả được biết không? Hiện tại Linh là một người dẫn chương trình. Bên cạnh đó thì là một người cũng rất là thường xuyên thu các tổng đài điện thoại và phóng sự truyền hình. Có một kỷ niệm với anh Đại Nghĩa là năm 2013 thì anh là một vị khách mời trong một chương trình phát thanh. Lúc đó em đang nghe chương trình thì em gọi điện thoại lên trò chuyện với anh Đại Nghĩa. Em nói là em có những cái hoàn cảnh khó khăn như vậy và em không thể nào theo đuổi được niềm đam mê của mình. Thì anh là người động viên em là hãy cố gắng lên. Nên ngày hôm nay em rất là vui và hạnh phúc khi được gặp mặt một ân nhân tinh thần của mình. Cảm ơn anh. Cảm ơn em. Nhờ lời khuyên của anh Đại Nghĩa mà mới có Trúc Linh của ngày hôm nay đúng không nào? Xin mời Trúc Linh về vị trí của mình. Hãy cùng gặp gỡ người chơi ô số 2 nhé. Xin mời. Hoài Trâm. Xin chào MC Sam, xin chào ban giám khảo và chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình. Dạ, em tên là Hoài Trâm. Nói chung là cũng có kinh nghiệm sử dụng giọng nói nhưng mà ở trong lớp học đi dạy và cũng có cố gắng tấu hài cho mọi người bạn bè của mình á, học trò của mình nữa, nhưng mà rất tiếc là nó không có vui lắm. Mọi người biết là giáo viên dạy á thì thường lịch nó cũng dày á, cho nên nếu như mà mình không có kỹ thuật giọng á, đớ luôn á, không có nói được luôn. Cho nên là em nghĩ là nếu như mà sau này mà em có cố gắng phấn đấu trở thành giảng viên của một trường nào mà dạy sư phạm á, là em sẽ đề xuất mọi người là cho môn học giọng nói để cho các giáo viên người ta có thể làm chủ được cái giọng nói của mình hơn. Cảm ơn bạn nha và xin mời Hoài Trâm về với vị trí đội trưởng của mình. Xin mời bạn. Người chơi ở ô số 3 sẽ là ai? Xin mời. Trời ơi. Đi ra đóng cửa, cửa đóng rồi kìa, chạy ra lẹ. Lo tạo nét chi không biết nè. Hữu Đằng xin chào Sam. Em chào anh Thịnh, em chào anh Nghĩa. Con chào chú Nghĩa. Dạ con là Hữu Đằng. Hiện con đang là diễn viên tự do. Dễ thương quá. Anh ơi, anh nghe thấy dễ thương chứ em nghe lại mọc ốc á. Tại vì mình biết cái giọng thiệt của ổng sao. Thì mình biết. Với lại Đằng thì thân trên ngoài đời lắm cho nên là hay sử dụng cái giọng này. Ngây thơ vậy luôn hả? Hay làm cái giọng này bên ngoài lắm. Mà không có ngây thơ đúng không? Mà mỗi lần nghe cái giọng là ốc á cái nỗi cùng trời ơi, sợ lắm. Anh Nghĩa bình thường là ở ngoài là hay làm cái giọng này hả? Thì đó, cứ hay làm cái giọng nũng na nũng nịu Nũng kiểu đó. nịu á, mình đòi xin một cái gì đó. Hay làm giọng nó ghê lắm. Ôi em cũng sợ, đáng yêu. Thì đó, nếu như là người nghe đầu tiên thì thấy đáng yêu, chứ còn cái người mà nghe thường xuyên nha thì thấy đáng sợ. Hữu Đăng ơi, mình giới thiệu một chút xíu về bản thân mình cho quý vị khán giả được biết hơn nha. Dạ xin chào quý vị khán giả. Mình đang là diễn viên tự do. Dạ lúc trước thì cũng có tham gia sân khấu kịch, nhưng mà dạo gần đây thì chỉ đi diễn ở bên ngoài, đi quay bên ngoài thôi. Còn về công việc lồng tiếng thì mình có kinh nghiệm chưa ta? Chưa. Chưa, rất tự tin. Chưa và rất tự tin. Dạ, hồi nhỏ con rất là thích nghe những cái giọng lồng tiếng.
con có lên trên YouTube coi thì có một cái clip phỏng vấn về các nghệ sĩ lồng tiếng đó, thì cũng có chú rồi nhiều nghệ sĩ nữa, thì mình thấy thích quá, thích cái kiểu mà biến hóa giọng nói, tại vì nó rất là phù hợp với trong cái công việc diễn xuất của mình luôn. Mà thực tế thì đó giờ mình không có được trải nghiệm nó như thế nào. Em ơi, em lại khiêm tốn rồi. Em cũng có thể biến hóa giọng nói của mình thành nhiều người khác, và đặc biệt là những nghệ sĩ nổi tiếng đó. Anh muốn nghe không? Wow, thiệt hả? Anh muốn nghe không? Nghe. Và bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ nghệ sĩ Minh Nhí. Trời đất ơi, mày nói gì vậy? Mày ăn thịt tao luôn đi. Và tiếp theo chúng ta sẽ gặp gỡ với nghệ sĩ ưu tú Hữu Châu. Ý tụi bay vậy là sao? Hả? Mất dạy. Đúng rồi. Tại là học trò của cả thầy Minh Nhí lẫn anh Hữu Châu, cho nên là cũng có cái màu sắc rất giống thầy của mình. Đây cũng là một cái năng khiếu đó chứ. Dạ thì biến đổi nhiều người ai cũng làm được, cuối cùng không biết Hữu Đằng là ai. Phải biết chứ. Xin mời bạn về với vị trí đội trưởng của mình nha. Dạ. Không có nhạc. Chỉ còn một người chơi cuối cùng nữa thôi. Người chơi ô số 4, xin mời. Chào bạn. Dạ. Hãy giới thiệu về bản thân mình nha. Dạ, trước tiên thì cho em được gửi lời chào chị Sam, gửi lời chào đến các quý vị ban giám khảo, và gửi lời chào đến hai đội trưởng, các anh chị, và đặc biệt là các khán giả đang theo dõi chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Em là Trúc Phạm, đến từ nhóm nhạc đông thành viên nhất Việt Nam, SG48. Nhóm nhạc của em hình như là tới mấy chục thành viên lần đúng không? Dạ, đúng rồi. Anh Đại Nghĩa có thể đoán được bao nhiêu thành viên không ạ? Anh nhớ hình như là khoảng 70. Dạ, tiền xu trả sao hết. Gì đó? Hả? Dạ không, chia đôi ra là 24. Dạ trừ 4 là còn 20. 20 hả? Ủa như vậy đông nhất chưa? Tại vì anh đã nhớ là ở mình anh từng gặp một bạn trong cái nhóm nhạc mà nói rằng có tới 50 mấy, 60, 70 thành viên gì đó. Thì hiện tại thì nhóm nhạc AKB48 thì đã lên đến hàng trăm thành viên. Dạ. Thì mỗi một lần đi diễn thì sẽ có khoảng 16 người. Vậy thì điều gì đã khiến cho một cô ca sĩ lại đến với chương trình Thanh Âm Quyền Năng nè? Thực sự thì từ nhỏ là con đã rất là thích việc là lồng tiếng. Tuy nhiên là lúc đó thì con chưa biết là cái này là một cái ngành nghề. Ví dụ hồi xưa cái mình hay nghe Tấm Cám, cái ngại nhại lại mẹ cho con cái yếm nữa đi đó, cái xong cái mình nhại lại, chứ mình không có biết được cái này là lồng tiếng hay là như thế nào, hay là diễn viên gì hết đó. Nhưng mà sau này khi mà lớn lên, đặc biệt là có chương trình Thanh Âm Quyền Năng, thì con mới thấy được là một cái sự quan trọng của việc sử dụng giọng nói. Hy vọng rằng ngày hôm nay từ ngôi nhà Thanh Âm Quyền Năng này chúng ta sẽ học hỏi được nhiều kinh nghiệm, biết đâu mình sẽ trở thành một diễn viên, đúng không? Hoặc là một diễn viên lồng tiếng thì sao? Xin mời bạn. Như vậy là cả hai vị đội trưởng của chúng ta đều đã lựa chọn sai. Do đó, chúng ta sẽ có một game phụ để có thể quyết định xem ai sẽ giành được quyền ưu tiên trong vòng đầu tiên nhé. Xin mời hai đội trưởng. Game phụ này có gì nguy hiểm không vậy sao? Rất nguy hiểm. Rất nguy hiểm. Cần đòi hỏi sự tập trung cao độ của hai vị đội trưởng, đã sẵn sàng chưa ạ? Hét vào mặt nhau hả chị? Hãy lắng nghe nhé. Quảnh tù xì xin mời. 3, 1 nha. 2 1. Vậy là xin chúc mừng bạn Quyết, bạn đã giành được quyền ưu tiên nha. Cảm ơn hai bạn. Kịch tính quá. Và bây giờ sẽ là phần đặt tên đội. Trước khi bước vào vòng 1, hai đội chơi đã tiến hành đặt tên đội. Đội Đặng Khuyết sẽ thi đấu với tên gọi Trâm Khuyết Linh. Đội Khánh Vân lấy tên Năng Lượng. Ngay bây giờ, hãy cùng bước vào vòng 1 của Thanh Âm Quyền Năng. Cả hai đội sẽ bước vào vòng 1 với luật chơi như sau. Có 3 lượt thi, mỗi lượt gồm một thành viên của hai đội. Trên bàn của mỗi đội sẽ có 2 nút bấm. Nút màu xanh quy định đoạn thoại, nút màu hồng quy định cảm xúc hoặc hoàn cảnh. Thành viên mỗi đội sẽ lần lượt bấm từng nút để chọn ngẫu nhiên một đoạn thoại và một cảm xúc hoặc hoàn cảnh. Nhiệm vụ của người chơi là thể hiện đoạn thoại với cảm xúc hoặc hoàn cảnh mà mình chọn được. Lưu ý ở lượt thứ 3, người chơi chỉ có 30 giây để thực hiện thử thách. Sau 15 giây, chữ trên màn hình sẽ mờ dần và biến mất. Vì vậy, ngoài việc thực hiện đoạn thoại, người chơi còn phải ghi nhớ đoạn thoại này. Đội thắng cuộc là đội giành được 2 trên 3 phiếu bình chọn của giám khảo. Chào mừng quý vị khán giả đang đến với vòng đầu tiên của Thanh Âm Quyền Năng. Trong vòng này thì nếu như mà các bạn giành chiến thắng, giải thưởng dành cho các bạn sẽ là 3 triệu đồng.
Và bây giờ sẽ là Trâm, Khuyết, Linh. Các bạn sẽ được lựa chọn đối thủ dành cho mình. Khuyết cũng đã bàn trước với lại Trâm và Linh rồi. Chiến thuật của Khuyết là hai bạn nam sẽ đấu chung với nhau. Thôi cho nó đủ lực, chứ để nam đấu với nữ kỳ lắm. Cho nên là vòng đầu tiên là Linh sẽ đấu chung với đội trưởng của nhóm bên kia, hai chị Vân ha. Chiến thuật nha, chiến thuật nha. Vòng thứ hai thì sẽ là Trúc đấu với lại Trâm. Và vòng cuối cùng dĩ nhiên là Đăng. Hai chàng trai. Ủa sao vậy? Trời, có chuyện gì mà mình không đồng ý không? Mới đầu vô nói là mình không có chuyên rồi, mình vô đây giống như mình giao lưu, mình học hỏi thôi. Tự nhiên bây giờ trời ơi, đấu với người chuyên nghiệp vậy thôi, thua đại cho rồi. Bạn muốn thi trước hay thi sau đội mình á? Mình thi trước. Mời hệ thống. Chuông màu xanh, mời các bạn. Đề thi dành cho các bạn. Ý là đánh là hành động. Đánh là hành động á. Vậy để xem đề màu hồng dành cho các bạn nha. Xin mời hệ thống, mời bạn. Hào hứng, tràn đầy năng lượng. Được ha. Linh bình thường nói chuyện nhỏ nhẹ lắm, nãy giờ nói chuyện nhỏ nhẹ lắm, nên là vô đề này là được là Linh ha. Bung hết cho anh. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn bắt đầu. Em hiểu rõ cái từ đánh không? Nó là cái hành động, em phải hình dung là bây giờ có nhỏ bạn ngồi kế bên em đó nha. Trời ơi, sao ngốc quá vậy hả? Đó, cái kiểu vậy đó nha. Bạn đã sẵn sàng chưa? Và thời gian dành cho bạn thực hiện thử thách bắt đầu. Sam, trời ơi sao mà ngu dữ hả? Bị đồng nghiệp lợi dụng làm 1 ngày 8 tiếng hết 7 tiếng bị người ta sai vặt rồi. Tối gì ấm gì còn về nhà làm nữa. 40 mấy năm trường lớp rồi mà ra đời bà bị người sai bảo như vậy hả? Bà tức không? Chứ tôi tức giùm bà lắm rồi đó. Chưa kể suốt ngày nghe bị bắt đi đặt trà sữa rồi không một người nào trả tài tiền cho bà đâu. Bà đừng có ngu nhiều quá. Bà chỗ tức quá mà. Bà nhiều tiền lắm hả Sam? Bà làm ơn mạnh mẽ hơn đi, dữ tợn hơn như tôi vậy nè, để người ta không có lợi dụng bà nữa được không? Tôi là bạn bà mà tôi còn thấy tức phát điên giùm bà nữa, không chi là gia đình bà. Lỡ ba mẹ bà nghe được thì nghĩ sao? Sót chứ, sót lắm á. Nghe lời tôi nè, mai nộp liền một cái đơn nghỉ việc đi, rồi chửi thẳng vào mặt mấy đứa đồng nghiệp á. Có chân có tay thì tự làm, có tiền thì đưa tiêu xài đi, sống sao cho nhân cách không bị âm điểm đó. Biết chưa hả? Cảm ơn bạn đã hoàn thành xong phần thi. Sam ơi, xin lỗi Sam nha. Sao đấy? Nãy có nhắc tới Sam đó. Nãy có gọi tên em đó Sam. Tại vì Linh đang hình dung em là nhỏ bạn đó đó. Rồi, cảm ơn bạn, mời bạn về vị trí của mình nhé. Và bây giờ sẽ là lượt thi tiếp theo của Khánh Vân. Chuông màu xanh sẵn sàng, mời bạn. Bạn là người dễ dãi, dễ dàng nói đồng ý với tất cả mọi người. Một đoạn thoại gì đó mình chưa có hiểu rõ hơn ha. Và bây giờ sẽ là đề màu hồng, mời bạn. Giọng miền Bắc hùng hồn. Khó nha chị Dân nha. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn bắt đầu. Em cứ nhớ tới hình ảnh của Lê Dương Bảo Lâm là được. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn đã hết. Và bây giờ là phần thực hiện thử thách của Khánh Vân bắt đầu. Bạn là người dễ dãi, dễ dàng nói đồng ý với tất cả mọi người, dù đó là những lời đề nghị vô duyên và không có lý. Vậy thì hãy sử dụng ngay sản phẩm mới của chúng tôi, son môi lì như trâu. Dòng sản phẩm son môi này hứa hẹn sẽ rất lâu trôi, giúp màu môi của bạn thâm hơn để trông dữ tợn. Hơn thế, son môi lì như trâu còn giúp bạn khép chặt môi mọi lúc mọi nơi trong nhiều giờ liền, khiến bạn đủ lì lợm và táo tợn hơn khi người khác cứ thích lợi dụng vào điểm yếu của bạn. Còn mong chờ gì hơn khi giờ đây trong mắt người khác bạn trông thật lạnh lùng và lì như trâu. Ngoài ra, chúng tôi còn có dòng sản phẩm nước tẩy trang nhân cách rất thích hợp để làm quà tặng cho bạn bè, đồng nghiệp và cấp trên. Còn chần chờ gì nữa mà không liên hệ ngay đến số điện thoại của chúng tôi để được tư vấn và hướng dẫn cách mua hàng. Xin cảm ơn. Chúc mừng Khánh Vân và xin mời Khánh Vân về vị trí của mình nhé. Còn bây giờ sẽ là phần nhận xét của ban giám khảo. Phần em Linh. Dạ. Mà em phải hình dung như thế này, mình biểu diễn bằng giọng nói chứ không phải là bằng hình thể.
khi mà anh nhắm mắt lại thì anh không thấy cái hình dung được cái hành động đánh của em. Em chỉ ráng em diễn bằng cái hình thể thôi. Sam, trời ơi sao mà ngu dữ hả? Bị đồng nghiệp lợi dụng làm 1.800 tiếng hết 7 tiếng bị người ta sẽ giặt rồi. Mà trong lồng tiếng họ đâu có cần cái chuyện đó. Thí dụ như anh nói nè, cho mày chết nha, cho mày chết. Người ta nghe cái giọng mình là người ta biết là có hành động trong đó. Dạ, cái đó người ta kêu là làm màu phải không anh? Làm màu, đúng rồi. Dạ, cái mà qua cái giọng nói thì người ta hình dung được cái hành động của mình. Dạ. Còn với anh thì anh thấy cái phần của Linh thế này, em thoát được cái giọng bình thường của em bởi vì em chưa có kinh nghiệm, cho nên là em chưa có phân chia được nguyên một cái đoạn thoại đó ra. Em lên xuống một cách tùy tiện làm cho nên cảm xúc của anh nó hơi bị hụt hẫng đôi chỗ. Với những cái đoạn thoại dài á, chúng ta cần phải cho nó một cái tâm lý. Đoạn thoại dài mà chúng ta chỉ thoại đúng một cái âm sắc thôi thì nghe nó rất là mệt lỗ tai. Và một điều nữa mà chúng ta cần phải lưu ý, kể cả công việc người dẫn chương trình cũng như thế nha. Mình nói một cái câu thoại hay là mình nói một cái câu dẫn chương trình với khán giả, nó phải có cái nhấn trọng âm để tăng cái sức mạnh cho cái ý của cái câu nói đó. Thì đây là kinh nghiệm thôi. Nếu như em mà làm nhiều thì chắc chắn là em sẽ có được những cái điều này thôi. Còn với Khánh Vân, lần đầu tiên nghe nói giọng Bắc. Dạ, em cũng lần đầu tiên nói giọng Bắc. Đó, tức là mình nghe thì cái phát âm là giọng Bắc, nhưng mà cái âm sắc giọng bên trong thì nó chưa có phải là Bắc. Nó vẫn là mình đang nói cái chữ phát âm theo kiểu của người Bắc vậy thôi. Bạn là người dễ dãi, dễ dàng nói đồng ý với tất cả mọi người, dù đó là những lời đề nghị vô duyên và không có lý. Vậy thì hãy sử dụng ngay sản phẩm mới của chúng tôi, son môi lì như trâu. Nhưng mà cái đó là không có trách được, bởi vì em không phải là người gốc Bắc. Còn về cái độ hùng hồn thì theo anh thấy thì nó chưa đủ lắm. Phải chi mà nó đẩy hơn một tí nữa. Son môi lì như trâu. Đúng là ra cái chất quảng cáo. Cái kiểu này là kiểu quảng cáo, nhưng mà quảng cáo này không phải là quảng cáo chiêu dụ, mà quảng cáo này quảng cáo quăng bắt. Kiểu người ta đi cái chụp lại nói á, hiểu không? Đi đâu vậy? Mua đi, kiểu gì đó thì nó mới ra được cái chữ hùng hồn đó. Phải làm nó mạnh mẽ hơn tí nữa nha. Cảm ơn các bạn. Cảm ơn những chia sẻ của ban giám khảo. Và bây giờ sẽ là phần cho điểm ạ. Bạn Trúc Linh sẽ là màu xanh, còn Khánh Vân sẽ là màu hồng ạ. Xin mời ban giám khảo. 3, 2, 1, bắt đầu. Xin chúc mừng Khánh Vân. Lượt thứ hai ạ. Lượt thứ hai thì tôi sẽ chọn trước. Bạn chọn trước luôn đúng không? Chuông màu xanh sẵn sàng. Mời bạn. Và đề thi dành cho bạn. Trời ơi là trời, tôi tức quá. Chuông màu hồng, mời bạn. Tức điên lên mà môi bị ong đốt. Em cứ tưởng tượng chồng em về á mà em vừa bị ong chích, xong em vừa bồng đứa con, em chăm con. Khó lắm rồi. Rồi đó, rồi cái môi em sưng lên, em nói không có rõ tròn vành lắm. Chơi dại sao để bị ong đốt. Xin mời bạn đến vị trí chuẩn bị. Nha. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn bắt đầu. Tức điên lên và bị ong đốt nghe môi. Tức là nói chữ nào của miệng cũng có một khuôn một á. Dạ, một khuôn quếu cái mỏ. Cả hai cái đều chưa được trải nghiệm luôn, chưa có chồng mà chưa bị ong đốt bao giờ. Tưởng tượng. Dạ. Thời gian của bạn đã hết. Và bây giờ sẽ là phần thực hiện thử thách dành cho Hoài Trâm. Trời ơi là trời, tôi tức quá mà. Hồi mới cưới tôi về, anh nói em sao cũng đẹp, không cần ăn diện son phấn nhiều, có lười một chút cũng chẳng sao, nhà cứ để anh dọn, nấu ăn không giỏi cũng chẳng thành vấn đề. Dũng về thì càng đáng yêu, tôi nào có biết chuyện gì. Tôi đem con tim thơ ngây này mà yêu anh, tin lời anh nói là thật, thì răm rắp làm theo. Vậy nên bây giờ anh bỏ tôi đi theo con khác. Anh nói đi, tôi đã làm gì sai? Tôi làm gì sai hả? Cảm ơn Hoài Trâm. Hoài Trâm ơi, ở đây sẵn cho Sam hỏi cảm xúc của bạn hiện tại bây giờ như thế nào khi mà mình mới vừa thực hiện cái thử thách vừa rồi? Dạ, em muốn cào đầu cái ông chồng tương lai, nhưng mà hy vọng là dạ không phải cào đầu. Với lại nhắn nhủ là các anh chồng tương lai không, một thôi chứ. Không sao. Dạ, anh chồng tương lai ơi, em hiền lắm. Em hiền
Cái này là vì công việc thôi. Dạ đúng rồi. Cảm ơn bạn, xin mời bạn về vị trí của mình. Tiếp theo sẽ là phần thi của bạn Trúc. Chuông màu xanh sẵn sàng, mời bạn. Hả? Sam xin chào tất cả quý vị khán giả, quý bà con cô bác, anh chị em có lẽ là làm MC hoặc là có thể là livestream nha. Mình chưa biết được. Và đề màu hồng, mời bạn. Khuấy động không khí. Vô. Thời gian chuẩn bị dành cho Ánh Trúc bắt đầu. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn đã hết. Và bạn đã sẵn sàng chưa ạ? Dạ, có gì em xin lỗi chị Sam trước. Sao vậy? Phần thực hiện thử thách dành cho bạn bắt đầu. Chào quý bà con. Sam xin chào tất cả quý vị khán giả, quý bà con cô bác, anh chị em một lời chào thân thương nhất nha. Và để quý vị khán giả, quý bà con cô bác, anh chị em chờ lâu thêm nữa, Sam xin được gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến quý vị khán giả, quý bà con cô bác, anh chị đã cố gắng theo dõi Sam đến đây. Còn chần chờ gì nữa, bây giờ không để tất cả quý vị khán giả, quý bà con cô bác, anh chị em chờ lâu thêm nữa, Sam xin được gửi một lời xin lỗi và thông cảm đến quý vị bởi vì đã kiên nhẫn đồng hành cùng Sam cho đến tận bây giờ. Còn ngay bây giờ Sam xin kính chào và hẹn gặp lại ở chương trình lần sau nha bà con nha. Ủa đó là khuấy động không khí chưa em? Cũng có khuấy mà chưa có động. Bây giờ nè, sẵn Sam ở đó nè, Sam đọc cái đoạn thoại này đi, bởi vì trong cái đoạn thoại này nhân vật chính là em. Em để em thử nha. Em làm thị phạm cho bé Trúc coi nè. Khuấy động không khí đúng không? Chắc mic. Quý bà con cô bác ơi, quý bà con cô bác ơi, Sam xin chào tất cả quý vị khán giả, quý bà con cô bác, anh chị em một lời chào thân thương nhé. Xin chào mọi người nha. Và không để quý vị khán giả, quý bà con cô bác, quý anh chị em chờ lâu thêm nữa, Sam xin được gửi lời chào chân thành nhất đến quý khán giả, quý bà con cô bác, quý anh chị em đã cố gắng theo dõi Sam đến bây giờ. Không chần chờ gì nữa quý vị khán giả ơi. Không để quý vị khán giả, quý bà con cô bác là anh chị em chờ lâu thêm một chút nào nữa đâu. Sam xin gửi lời xin lỗi và mong quý vị thông cảm vì đã kiên nhẫn đồng hành cùng Sam đến tận bây giờ nha. Còn bây giờ thì còn chần chờ gì nữa. Sam xin kính chào và hẹn gặp lại chương trình lần sau. Tạm biệt. Ở đây cái đề bài của mình là gì? Cái đề bài mình là khuấy động không khí, cho nên cần cái sự nó sôi nổi, nó năng lượng như vậy đó. Hồi nãy Trúc á thì đang, thứ nhất là cái tông giọng của mình lấy nó không có đúng. Cái tông giọng nó hơi bị trầm, nó hơi bị buồn. Vì vậy là nó chưa có tạo được cái sự sôi động. Khi mà nhờ Sam làm lại á, Sam bắt được một cái tông giọng nó ở trên cao. Bắt một cái tông giọng cao tự nhiên mình thấy nó sáng hơn à. Các bạn coi đấm quyền Anh hoặc là đấm lồng sắt á, mấy con một Ladies and gentlemen, nói cái tầm muốn bay vô quýnh lộn liền. Đó là cái kiểu gọi là khuấy động không khí. Mà giới thiệu thôi, có làm gì đâu, mà làm thấy ghê lắm. Đó là khuấy động đó. Dạ vâng. Nhưng mà nó phải phù hợp với lại cái bối cảnh mà mình tưởng tượng. Em hình dung một cái đám đông người nít có già có, người đứng ở trên người đứng dưới đó, em phải hình dung ra cái điều đó thì nó sẽ nhập vô bên trong mình mới phát ra thì người ta mới tin. Rồi về bạn Trâm, bất ngờ. Dạ anh. Bởi vì theo anh đây là cái đề bài khó nha. Dạ. Trước khi ra là thấy đội trưởng Hoàng Khuyết của em đã nhắc em rồi, cho nên là em ra em làm cũng khá là tốt. Em cũng chú ý cái miệng của mình, nó sưng lên, nó vêu lên để mình nói nó cái lời nó không có tròn trịa. Trời ơi là trời, tôi tức quá mà. Thời mới cưới tôi về, anh nói em sao cũng đẹp, không cần ăn diện son phấn nhiều. Nhưng mà anh ước gì? Tại vì ông chích nó đau lắm em, nó đau lắm. Mình đang nói nó có cái màu, cái đau. Ít ra phải như có màu da đau. Trời ơi, chỉ là chửi ổng nhưng mà là đau cái miệng, là mình phải diễn bằng cái giọng nói để người ta hiểu. Chắc chắn đây là một nhân vật nữ hài rồi, chứ một nhân vật nữ tình cảm thì không thể nào mà tác giả cho ông chích mà sưng cái mỏ lên như vậy hết. Chắc chắn là nữ hài, cho nên cái không khí hài là quan trọng nhất. Thì cái mà các bạn làm sưng á là tốt rồi, nhưng nếu mình có thời gian mình đẳng cấp hơn tí xíu á, cái từ cuối ở mỗi câu á mà mình cho nó méo hơn những cái từ ở trên á thì nó sẽ có điểm nhấn để người ta cười nhiều hơn.
tại vì nó đau cho nên nó méo hơn. Đó là mình nâng cấp nó lên một chút xíu nữa. Thì những cái màu đó là những cái màu làm cho cái phần diễn xuất bằng giọng nói của mình nó sinh động hơn. Cảm ơn em. Cảm ơn những chia sẻ của ban giám khảo, và điểm số ở trong lượt này thì chúng ta sẽ giữ lại và công bố sau. Bây giờ sẽ là lượt thi cuối cùng của Khuyết và Đằng. Khuyết sẽ chọn trước. Khuyết vẫn xung phong thi trước nha. No. Khuyết chọn Đằng thi trước. Tuổi kìa. Hồi nãy giờ nhóm Khuyết thi 2 lần trước rồi. Kế hoạch. Đằng ơi, mình đã sẵn sàng chưa nào? Rồi. Đề thi dành cho bạn nhé, đề thi màu xanh. Mời bạn. Này con, ta là ông Bụt, tại sao con khóc? Con đang buồn ư? Chuông màu hồng. Nhí nhặn và mê hát. Ông Bụt nha mà nhí nhặn và mê hát. Nói như hát vậy đó. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn bắt đầu. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn đã hết. Còn bây giờ bạn đã sẵn sàng chưa ạ? Phần thực hiện thử thách của bạn bắt đầu. Này con ơi, ta là ông Bụt đây, tại sao con khóc vậy à? Hả? Sao? Con đang buồn ư? Thôi, đừng có buồn nữa. Vui lên đi, ta đi đây. Gì vậy? Cái gì vậy? Buông ra, sao níu chân ta vậy? Cái gì? Con muốn ta lựa giúp con mớ đậu đen đậu đỏ này sao? Ôi con ơi, ta đã tuổi già sức yếu, mắt mũi kèm nhèm, không có gì ngoài phép thuật cả. Bây giờ con phải tự lực cánh sinh, bởi vì những điều con tự lực cánh sinh con mới được trân trọng suốt cuộc đời. Ta sẽ giúp cho. Chim ơi, xà xuống đây liền đi, lửa đậu đi mấy con. Nhưng mà ta nghĩ chắc cũng không có kịp giờ đi cán rễ. Thôi con đừng buồn và khóc, ta đi đây. Dễ thương quá. Cảm ơn Đằng nha, xin mời bạn về vị trí của mình. Rồi than quá trời luôn mà thi quá trời hay luôn. Nếu như mấy bạn Hay mình đúng không? lựa anh ta làm chi, xong bây giờ lo. Rồi, bây giờ sẽ là lượt thi của Khuyết nhé. Đề thi màu xanh, mời bạn. Ngươi có biết tại sao ngươi bị đày xuống đây không? Diêm Dương. Đề màu hồng, mời bạn. Quan sự án giọng dày. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn bắt đầu. Thời gian dành cho bạn đã hết. Và bây giờ sẽ là phần vượt qua thử thách dành cho bạn. Bắt đầu. Ngươi có biết tại sao ngươi bị đày xuống đây không? Lý do là ngươi sống quá nghiệp với bạn bè. Hẹn 7 giờ đi chơi mà 7 giờ 30 ngươi mới tắm, rồi chọn quần chọn áo trang điểm. Rốt cuộc ngươi đến trễ 1 tiếng đồng hồ thôi chứ nhiều. Chưa hết nha. Có bồ thì quên bạn, lúc có bồ thì bạn nhắn tin không thèm trả lời, gọi điện không thèm bắt máy. Rồi đến khi buồn tình lại quay qua: bạn ơi, ngọt xớt. Cả đám bạn hẹn đi chơi Đà Lạt. Ngươi hỏi bữa nào? Rồi cuối cùng là bữa nào? Bao nhiêu bữa nào trôi qua? Hả? Tới trăng rằm hả? Đó, như vậy đó mà ngươi mới bị nghiệp quật, cho nên mới xuống đây gặp ta đó. Dạ hết ạ. Cảm ơn bạn. Rồi xin mời bạn về vị trí của mình nha. Mời ban giám khảo của chúng ta nhận xét. Bạn Thuyết thì cái thử thách này không khó đối với bạn, cho nên là cái tình huống này á là nó nằm trong tầm tay bạn, cho nên mình thấy bạn làm rất là tốt. Với cái giọng dày mà gọi là cái đề bài đưa ra
thì mình chưa có giày mà em có cái gằn, em gằn nhiều hơn giày. Cả đám bạn hẹn đi chơi Đà Lạt, ngươi hỏi bữa nào, rồi cuối cùng là bữa nào? Bao nhiêu bữa nào trôi qua hả? Đó, ví dụ giày giống như giọng của anh Nghị nói ra một cái là mình nghe thấy cái sự nó đầm, có cái trọng nó lượng trầm, nó trọng lượng, nó nặng á, nó có cái nội lực và nó có cái độ ấm, độ rền, độ vang. Và khi chúng ta đóng những cái vai giống như cái vai vừa rồi em thể hiện á, thì cái độ vang và rền của cái giọng nói nó quan trọng lắm. Không cần phải nói nhanh, nói chậm thôi. Khi mình nói chậm thì mình điều khiển được cái giọng của mình đúng cái âm lượng mà mình mong muốn và đúng cái âm vực mà mình đã lựa chọn thì nó sẽ ra hơn ha. Còn Hữu Đằng thì đây mới là cái thử thách khó, mà anh nghĩ là nó sẽ đúng với Đằng là bởi vì em là diễn viên cũng lâu năm rồi, cho nên là nếu đề bài đơn giản quá thì đâu còn là em nữa, phải khó vậy mới biết là em biến hóa, em thay đổi nó như thế nào và em làm nó ra được phần nào cái sự nhí nhảnh của ông Bụt lẫn cái mê hát. Phải chi những cái bài hát mà em lựa chọn á, hoặc là những cái giai điệu mà em đưa vào á, nó quen thuộc chút xíu, nó sẽ dễ cảm cho người ta hơn. Những điều con tự lực cánh sinh, con mới được trân trọng suốt cuộc đời ha. Còn nếu không á thì em phải là cái kiểu mà chế nhạc ra mà nó phải đâm ban á, thì nó sẽ ra được cái màu sắc nó lạ và nó duyên dáng hơn nữa. Nhưng mà cái phong cách nhạc của ổng là cái gì? Hiện nay nó đang lộn xộn, là anh không rõ là ổng thích cái nhạc gì. Mặc dù là trong khoảng thời gian ngắn mình có thể làm được như đó là hay rồi, nhưng nếu như mà ổng thích chuyên một cái dòng nhạc gì đó, lâu lâu đá vô 2-3 câu vậy thôi mà người ta rõ là cái thể loại nhạc đó thì nó sẽ hiệu quả hơn. Theo anh thì em đã làm ở cái mức là khá nha. Cảm ơn hai em. Dạ anh nghĩ thấy sao anh? Thật ra thì nãy giờ á thấy mấy em thể hiện cái nhiệm vụ của mình gọi là tốt đó, nhưng mà đây anh muốn có một cái nhận xét nó chung như thế này. Dù gì thì dù á thì cái tiếng mẹ đẻ của mình nó đẹp lắm, đúng không? Dạ. Các em phải tâm niệm một điều như thế này là phải nói cho người ta nghe thật cho rõ ràng, để chi sẽ có thiện cảm với cái vai mình thể hiện. Cái mục đích của mình là truyền đạt lại cho người khán giả mà. Anh nhận xét chung vậy thôi. Cảm ơn những chia sẻ của ban giám khảo và bây giờ sẽ là phần chấm điểm ở lượt thi thứ hai. Ánh Trúc sẽ là màu hồng, Hoài Trâm sẽ là màu xanh. Xin mời ban giám khảo. Hai xanh, một hồng, xin chúc mừng Hoài Trâm. Như vậy là điểm số của chúng ta đang là 1-1. Lượt cuối cùng của hai bạn nam sẽ là lượt quyết định ở trong vòng này. Khuyết sẽ là màu xanh và Hữu Đăng sẽ là màu hồng. 3, 2, 1. Luật chơi vòng 2 như sau. Cả hai đội sẽ cùng sáng tạo nội dung cho một đoạn clip không có âm thanh do chương trình cung cấp. Có 3 từ khóa. Trong nội dung mà hai đội sáng tạo phải có chứa 3 từ khóa đó. Lần lượt từng đội sẽ cùng nhau lồng tiếng cho đoạn clip. Sáng tạo chính là yếu tố tiên quyết để ban giám khảo chấm điểm. Đội thắng cuộc là đội giành được 2 trên 3 phiếu bình chọn của ban giám khảo. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với vòng 2 của Thanh Âm Quyền Năng. Thưa quý vị, ở trong vòng này thì giải thưởng dành cho các bạn sẽ là 6 triệu đồng. Còn bây giờ sẽ là 3 từ khóa dành cho các bạn. Xin mời hệ thống. Thám tử, anh hùng bàn phím, cô đơn. Các bạn hãy ghi nhớ nha, và đoạn thoại mà chúng ta sáng tạo nội dung thì phải có 3 từ này. Thời gian chuẩn bị dành cho các bạn bắt đầu. Thế là nói. Nhưng mà anh hùng bàn phím thì chắc anh nghĩ là lấy cái thám tử chưa hẳn là nghề, có thể là cái tên Sting. Cho tên một người đó tên là Sting, là giải quyết vấn đề. Người ta có lại là
dành cô đơn. Cho nên mỗi lần cái job mình than nhiều cô đơn, nhưng mà nhiều anh hùng bàn phím vô tụi em là biết được sự thật bên ngoài là mình trăng qua như thế nào. Được. Anh chốt người tình là gì nha. Nãy mình có kinh nghiệm rồi, bây giờ mình làm chắc là nó sẽ đỡ hơn nhiều. Thời gian chuẩn bị dành cho các bạn đã hết. Và lúc nãy thì đội năng lượng của chúng ta giành chiến thắng ở vòng 1. Do đó ở vòng này thì đội năng lượng sẽ thi đầu. Thời gian dành cho đội năng lượng bắt đầu. Con chó. Trời ơi, sao bà chửi tôi rút móc bà bây giờ? Không, tôi không có chửi bà. Ông ơi, mở cái group bảo hội những người mà ghét con chó với phòng bảo vệ trường cũ mình đó cho bà coi đi. Nè, chính hai cái đứa hot girl trường mình lập ra đó. Trời ơi, chắc còn bị dí mấy lần tụi mình rồi. Bà nhớ mấy chó đó không? Nhớ chứ, nhớ sao không? Trời đất ơi, kể nghe. Hôm bữa trên đường đi học thêm bên lớp của thầy thám tử về trễ, hai con chó ra sủa tôi bằng một trái tim nhân hậu luôn bà. Trời ơi, tôi nói tôi chửi là nó 10 phút cho nó trường bảo vệ ra lộn hai bên vô hết. Có thêm một cái hội những người yêu chó trường mình nè, sẽ kiện tất cả anh hùng bàn phím về tội xúc phạm chó phẩm. Hay quá. Bà quê cho đốc, bà vô bà đốc thêm đi. Được. Làm chó mà cũng không yên, bị đưa lên mạng làm điên làm khùng. Đừng có mà làm chó sùng. Chó tôi dí cắn rách quần cho đã đời luôn. Ủa, tự nhiên cái đang làm thơ cái đổ văn xuôi ngang vậy bà. Đúng rồi. Tại bây giờ mà mình nói chuyện đàng hoàng người ta không có thích. Mình nói đâm ban vậy mà người ta thích đó nha. Coi nè, mới up lên cái tự nhiên người ta thả phẫn nộ rồi kìa. Hôm bữa bị 8 con chó trường dí mà sao giờ bà binh nó dữ. Thì đúng rồi, bà kêu tôi là gây xung đột mà. Trời đất ơi, nhìn bà hiền mà sao nhưng mà thâm dữ vậy bà. Chết chà. Không được thôi tôi xóa. Thấy không sợ liền. Trời sợ. Nói thiệt nha, không thâm hả? Sao thân đuổi tụi tôi? Trời, làm mấy việc nãy là phải theo nhóm, theo hội, theo bày đàn, theo phái thì mới vui chứ làm mình cô buồn lắm. Kể cho nghe nè, kỷ niệm đau buồn bị 7 con chó dí trong khi xe đạp điện bị hết điện. Thế là dùng luôn chiếc xe mà chạy rớt luôn cùng với tánh á. Đúng là xui thiệt mà nha. Tôi cũng xui đây nè. Bữa đó bị bồ bỏ, đi ra đường lòng buồn dạt vào luôn, bị 4 con chó nhào ra sủa. Tôi buồn quá ngồi xuống sủa lại nó luôn. Nước mắt rơi lộp độp lã chả luôn đó nha. Tôi cũng đâu có vừa gì ha. Trời, thấy thương ghê không? Ê mà nghe, tôi nghĩ bây giờ á là tụi mình không thể nào mà cứ im lặng hoài vậy được. Tụi mình phải dùng lên. Trời, không thể để mấy con chó nó cứ dí mình hoài vậy được, đúng không? Đặc biệt là mấy lúc mà đi học thêm tối ở trường, học đã dở mới đi học thêm, vậy mà ra nó dí cái quên hết nãy học gì thiệt luôn á chứ trời. Đúng rồi. Ê, nói vậy là mình hả? Mình học dở là do tại chó chứ phải tại mình ngu đâu. Mình học dở là do tại chó chứ phải tại mình ngu đâu. Mốt gặp nó mình phải phép thuật quyên. Phép thuật quyên Enchanted. Sai rồi, phải đọc vậy nè. Phép thuật quyên Enchanted. Chúc mừng các bạn đã hoàn thành xong phần thi của mình. Xin mời ban giám khảo nhận xét ạ. Nãy anh Thịnh nói với anh á, lúc mà mới coi cái đoạn đầu tiên á, sao nó dài dữ vậy ta? Nhưng mà thấy không, em nói anh á, khi mà có lời thoại của các bạn vô nó sinh động, nó hấp dẫn làm tự nhiên mình thấy nó ngắn ha. Cái trò này theo anh rất là khó ha. Khó quá. Mà nội mà sáng tác một cái đoạn mà câu chuyện cho cái đoạn này đã khó, có đầu có đuôi rồi có kết thúc. Nếu mà tôi làm không nổi rồi đó. Rồi cái phần kịch bản thôi tôi làm là không nổi đâu. Nhưng mà các bạn đã hoàn thành được cái này, nó rất là xuất sắc và chúc mừng các bạn. Tiểu phẩm vừa rồi á, thì đòi hỏi sự gọi là đồng bộ, gọi là đòi hỏi sự bắt chụp partner lẫn nhau. Một là hay hết, hai là dở thì dở hết. nó còn mà bị chênh á thì nó sẽ mất đi cái cảm giác của người xem. Trời, làm mấy việc nãy là phải theo nhóm, theo hội, theo bày đàn, theo phái thì mới vui chứ làm mình cô buồn lắm. Kể cho nghe nè, kỷ niệm đau buồn bị 7 con chó dí trong khi xe đạp điện bị hết điện. Thế là giục luôn chiếc xe mà chạy rớt luôn cùng với tánh á. Qua cái tiểu phẩm này thì thấy mấy em cũng tiến bộ á, rất là hay. Chúc mừng mấy em. Với anh thì cái phần thi này nó luôn luôn thú vị là bởi vì anh luôn chờ xem coi là cái câu chuyện mà các em gắn ghép vào trong cái đoạn phim đó là cái gì. Cái tốc độ nói của diễn viên trong phim á, nó rất là nhiều. Cho nên nó có những cái đoạn mà hai em nó bị chồng lời.
bị đưa lên mạng làm điên làm khùng. Đừng có mà làm chó sùng. Chó tôi dí cắn rách quần cả đời luôn nha. Ủa, tự nhiên cái đang làm thơ cái đổ văn xuôi ngang vậy bà. Nghe qua cái đoạn thoại của các em thì nó là một cái câu chuyện nó hoàn toàn khác. Anh nghĩ là nếu như mà Nam Thư xem lại cái đoạn này của các bạn, Nam Thư cũng sẽ rất là thú vị, bởi vì thấy một cái phiên bản hoàn toàn khác với cái tác phẩm mà mình đã làm ra. Cảm ơn các em rất là nhiều. Cảm ơn những nhận xét của ban giám khảo và xin mời các bạn về vị trí của mình. Và bây giờ sẽ là phần dự thi của đội Trâm Khuyết Linh. Xin mời các bạn. Các bạn đã sẵn sàng chưa ạ? Thời gian dành cho các bạn bắt đầu. Thám tử lừng danh Conan, tập phim nghi án giật chồng lừa tiền. Chủ trời kia rồi mê. Nhắc tới là tôi bị run tay run chân hết trơn à. gì? Tôi hiền lành dễ thương như vậy mà mấy đứa anh hùng bàn phím nó nói tôi giật chồng lừa tiền. Thôi điều tra nhanh. Đây, hai đứa đó nè. Ôi thấy ghê không? Bởi làm gần mấy bữa nay nè. Bây giờ điều tra chế. Nhà ở đâu? Tên gì? Có người yêu chưa? Để em ra tay để thảm tư. Gặp thăm tưởng là xí bùm tụi nó liền. Phải bùm nọ. Để em nha, sau bao nhiêu năm coi phim Conan, hai chế chị em xíu điều tra ra liền à. Ra rồi nè. Hay không? Thật là hay. Bà thấy tôi hay không? Thì tôi mới khen hay đó. Thì bởi. Bà coi gì vậy? Gì à? Để tôi coi dung nhan ra sao. Trời ơi, nghe vẻ vang trong vòng cây hoa mỹ vợ sơn ca chồng của ta. Hay quá, tưởng có khi nào sai rượu này bà có chồng không vậy? Hèn chi sẵn chưa tôi cứ nôn nào. Ơi, tôi giỡn đó. Không nôn bà. Trời ơi, công nhận không lẽ có chồng thiệt ta. Ủa, rồi rốt cuộc là chuyện của tôi hay chuyện của bà vậy? Ban đầu là chuyện của ba rồi ba qua túi. Sao bà đơn giản quá vậy? Tình yêu rất là phức tạp, không phải giống như ăn cơm hay rửa chén đâu. Rửa à? Ôi trời ơi, sợ rửa chén. Yeah. Ê, không có nghe. Mà tôi nói nghe nè, bà không có chút xíu gì kiến thức tình yêu hết á. Tình yêu là một phạm trù triết học mà con người ta không bao giờ hiểu hết. Bà thôi đi nha, chúng ta phải 7 ngày để tìm hiểu qua tìm hiểu lại mới có thể điều tra được một người rõ ràng đó bà. Đúng là một thám tử tài bóa. Tôi khen thám tử tài bóa đó. Nè, thân em vừa trắng lại vừa tròn, bảy nồi bá chim với nước non, rặn nát mặt dâu tay kè năng mà em vẫn giữ tấm lòng son mỹ không ba, không có kinh nghiệm bằng túi đâu nghe chưa. Ê, vậy là bà này không biết chế có ba đời chồng á. Kinh nghiệm của tôi đầy mình nè. Người yêu của tôi hả, hàng hà sa số, đóng bao la bát ngát, thằng nào cà chết là tôi cho lên đường. Chứ ở đó mà đừng tưởng cô đơn rồi gặp ai cũng hốt bởi, không có được đâu. Mà nói nghe nè, nhiều khi cô đơn cũng có cái thú vị của nó, tại bà không có nhìn ra mà thôi. Quan trọng là mình phải sống vui vẻ. Đúng rồi đó, ngoài chuyện vui vẻ ra thì chúng ta còn phải biết sửa soạn cho nó đẹp đẽ đồ. Thám tử con khá. Mà khi bà đẹp rồi thì tha hồ hố. Chúc mừng các bạn đã hoàn thành xong phần thi của mình. Xin mời ban giám khảo nhận xét ạ. Anh sao anh cười hoài anh? Thấy các bạn giỏi quá. Cái câu chuyện của các bạn nó rất là rõ ràng. Và một cái điều đáng khen là các bạn hóa thân vào nhân vật rất là nhanh. 3 nhân vật với 3 tính cách và 3 cái màu sắc khác nhau, với một cái câu chuyện rất là bình dân, dễ hiểu. Ôi, có một lời đáng khen. Rồi, cảm ơn anh. Anh Nghĩa. Các bạn làm anh bất ngờ. Ban đầu khi anh nghe Khuyết nói cái giọng Conan á thì anh nghĩ là em lại sử dụng cái giọng mà nó đã quá quen thuộc với mọi người. Nhưng mà rồi sau đó khi em bắt đầu em vào cái nhân vật của Trực đóng thì cái giọng Conan đó nó không còn nữa, mà nó ra được cái giọng của một người thanh niên. Thám tử lừng danh Conan, tập phim nghi án giật chồng lừa tiền. Và thôi đi nha, chúng ta phải 7 ngày để tìm hiểu qua tìm hiểu lại mới có thể điều tra được một người rõ ràng đó bà. Bất ngờ với bạn Trâm, em có duyên quá à Trâm. Dạ em cảm ơn anh. Cái duyên tự thân em nó có, cho nên là khi em nói bình thường em nói bằng giọng thường cũng có duyên, và khi em chuyển qua em nói bằng cái giọng Huế với cái cô đó. Nè, thân em vừa trắng lại vừa tròn, bảy nồi bá chim với nước non, rặn nát mặt dâu tay kè năng mà em vẫn giữ tấm lòng son mỹ không ba, không có kinh nghiệm bằng túi đâu nghe chưa. Anh thấy cũng duyên nữa, anh cười mấy lần luôn. Dạ cảm ơn anh. Còn với Linh thì cũng vậy. Linh ở cái vòng này em làm tốt hơn vòng trước rất là nhiều. Cái âm sắc giọng của em ở trong cái vòng này á, nghe nó có vẻ nó lạnh,
cái giọng lanh lảnh nói chuyện người ta, nói chuyện thiên hạ, chuyện trên trời với đất, chuyện gì cũng vô miệng bà này được hết trơn á. Bây giờ điều tra chuyện tái chế. Nhà ở đâu, tên gì, có người yêu chưa? Để em Ra tay để thẩm tu. Mà tôi nói nghe nè, bà không có chút xíu gì kiến thức tình yêu hết á. Tình yêu là một phạm trù triết học mà con người ta không bao giờ hiểu hết. Rất là giống với cái tạo hình của nhân vật của Nam Thư. Ăn vô Nam Nó Thư. ăn cái mặt. Vì vậy ở cái vòng này các em làm anh rất là bất ngờ, mà thực sự là mắc cười thiệt. Nhưng chỉ có một cái điều này nó hơi bị gọi là hơi bị lấn cấn, là tôi thấy là mấy em bị cái là biểu diễn giọng nói nhiều quá mà thấy nó đồng bộ vậy thôi. Cảm ơn. Tại có nhiều đoạn chồng quá. Dạ. Tại vì nhiều khi nói nhanh quá anh nghe không kịp phải không anh? Tại vì cái hình của diễn viên các bạn ấy cũng nói quá trời nói luôn. Bây giờ nếu mà mình nói chậm lại thì nó không có đúng, không có đủ cái tốc độ đó. Hay luôn. Thật là hay. Bạn thấy hay không? Thì tôi mới khen hay đó. Thì bởi. Bà coi gì vậy? Gì à? Để tôi coi dung nhan rằng sao. Trời ơi. Cảm ơn những chia sẻ của ban giám khảo và cảm ơn các bạn. Mời các bạn về vị trí ạ. Còn bây giờ phần khó khăn còn lại sẽ thuộc về ban giám khảo của chúng ta. Khó chứ, khó thiệt á. Cái tốc độ nói bên nào cũng dữ dội hết trơn á. Mời giám khảo chuẩn bị. 3 2 1. Xin mời. Hai xanh một hồng, xin chúc mừng đội Trâm Khuyết Linh. Yeah. Như vậy là các bạn đã mang về cho mình giá trị tiền thưởng là 6 triệu đồng. Yeah. Còn bây giờ chúng ta hãy cùng đến ngay với vòng 3 của Thanh Âm Quyền Năng. Luật chơi vòng 3 như sau. Chương trình sẽ đưa ra 3 áp phích phim để hai đội lựa chọn. Chọn phim nào, cả 3 thành viên của đội sẽ cùng nhau lồng tiếng cho trích đoạn của bộ phim đó. Giám khảo sẽ quyết định 100% kết quả ở vòng thi này. Đội giành được 2 trên 3 bình chọn của giám khảo sẽ là đội thắng cuộc. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với vòng 3 của Thanh Âm Quyền Năng. Thưa quý vị, ở trong vòng này thì giải thưởng dành cho các đội chơi sẽ là 12 triệu đồng. Cố gắng lên nha. Hồi nãy là đội Trâm Khuyết Linh đã giành chiến thắng, do đó vòng này các bạn thi trước nha. Xin mời 3 boxer. Gia đình là số 1 phần 2, Vườn Sao Băng và Gia đình là số 1 phần 2. Bây giờ mình thử một thử thách nữa, này đã chơi rồi là phải chơi cho khó. Giống như em muốn được thử một cái vai gì nó mới hơn cho em được không? Thôi vậy nếu mà chị Linh thích thử thách thì em nghĩ là chọn Gia đình là số 1 để cái vai cô đó hơi lớn tuổi một chút. Chịu không chị? Có thể loại vai của cái anh đó anh cũng trước giờ ở Khuyết cũng chưa bao giờ làm luôn. Thấy Chu Mỏ cũng bị, chắc cũng bị ông chích kìa. Vậy là chốt lựa chọn Gia đình là số 1 phần 2. Đoạn đầu tiên. Xin mời các bạn đến vị trí chuẩn bị. Thời gian chuẩn bị dành cho các bạn bắt đầu. Như ý của Linh nha, Linh sẽ làm cái cô đó nhưng mà giọng cho nó trầm hơn giọng bình thường của mình. Còn Trâm thì hai vai nữ còn lại, với lại là có thoại của con chó nữa. Để ý cái đó. Em có thể làm một cái giọng bình thường của em và cái giọng cao của Các bạn sẵn sàng chưa? bình tĩnh nha. Và thời gian vượt qua thử thách của các bạn bắt đầu. Gia đình là số 1 phần 2. Tháng này tính ra là mấy đứa xài tiền điện nhiều lắm đó. Có mùi hôi dữ gì nè. Còn đâu nghe mùi gì? Rõ ràng là có mà. Mùi gì giống như súp thịt bò bị thiêu á. Mùi súp thịt bò? Mùi thịt bò bị thiêu hả? Bây giờ ngửi kỹ mới thấy đúng là có mùi gì hôi hôi thiệt đó. Mùi chó phải không ta? Không phải mùi của con chó, là mùi chân người thì có. Mùi chân người á? Cô đâu nghe mùi gì đâu cô. Chút nữa làm ơn đi tắm giùm tôi đi anh. Dạ. Con hả? Cô thấy kể từ lúc mà con dọn tới ở trong này á thì mới xuất hiện những cái mùi hôi kỳ cục kiểu này à. Cô nói gì vậy? Con tắm rửa kỹ lắm luôn á. Dạ đúng rồi, anh ấy là người rất sạch sẽ cô. Chút nữa làm ơn đem cái chân đi rửa giùm tôi. Ở cái nhà này thì phải ráng giữ sạch sẽ mới được. Người ta nói nhà sạch thì mát, bát sạch ngon cơm, chân mà hôi thì cơm ngon cũng thành thối đó. Ôi cô ơi, chân của con đâu có hôi đâu cô.
Cô ngửi thử đi cô. Chẳng kỳ cục. Ôi, đâu phải là mùi của mình đâu. Nè mấy người ngửi thử coi, đâu có hôi đâu đúng không? Trời tránh ra. Đâu có hôi đâu. Chủ thiệt tình, tự nhiên nấu ăn cho người ta, thật là bực mình. Trời ơi. Cô bị sao cô? Sao khi không cởi áo cái gì hả? Tại con bị đổ nước ngọt lên người. Vậy hả? Ủa, cô bị sao vậy? Tôi không sao. Ủa ta cô bị đứt kìa, đang chảy máu đó cô. Đã nói là không sao mà. Cô đưa tay đây, con băng cho. Đừng tới đây mà. Chắc là cô sợ con ăn dụng nữa chứ gì đúng không? Sao rồi? Vết thương sao rồi hả? Cũng may là vết thương nhẹ thôi á. Nguyên cái chảo vô đầu mà không sao hết. Nếu là người bình thường chắc chết từ lâu rồi hen. Cô ăn nói kiểu gì vậy hả? Cô xin lỗi nha. Vô trong nghỉ đi con. Bà cô nè. Gì? Sao cô lại lấy chảo đánh vào đầu của con chứ? Cô đã nói rồi mà, cô đâu có ý đâu. Đó chỉ là phản xạ tự nhiên à. Nhưng cô à, tại sao vậy? Tiền nhà của cô con luôn luôn đóng đủ. Dạ con cũng chưa bao giờ đụng tới đồ đạc hay bất cứ thứ gì của cô. Một ngày con cũng đi tắm tới 2 lần rồi. Người của con không bao giờ hôi. Vậy mà bây giờ bị đánh thê thảm. Từ nhỏ tới giờ con chưa từng bị ai đánh vô trong đầu hết. Cô hiểu rồi, tất cả là lỗi của cô. Con không biết rõ cô đã dựa vào cái gì mà lại coi thường con tới mức như vậy mà thực sự. Chuyện này oan ức quá. Vì con không có lỗi gì hết. Cho nên thật sự con rất buồn. Ôi, sao vậy? Anh Su à, nín đi anh. Ôi, đừng khóc nữa, nín đi. Chúc mừng đội Trâm Thuyết Linh đã hoàn thành phần thi cuối cùng của mình. Xin mời ban giám khảo nhận xét ạ. Theo anh thấy rất là tròn. Với Linh là một cái sự tiến bộ rõ rệt so với những cái vòng trước. Nó đúng là một cái dạng vai khác mà em mong muốn. Đã nói là không sao mà, đừng tới đây mà. Bạn đóng ra được cái vai của cái cô mà khó tính đó. Nếu như mà bây giờ mà anh không nhìn em, anh chỉ nhìn vào màn hình và anh nghe cái giọng nói đó, thì anh cũng tin rằng đây là cái giọng nói của cái người phụ nữ trên màn hình anh đang xem. Đó là cái thành công của người diễn viên lồng tiếng á. Trâm cũng vậy, em làm 2 vai, rồi sau đó làm cái vai con chó nó cũng dễ thương luôn. Dạ em tuổi chó cho nên chắc là có cầm tên con chó. Chủ thiệt tình, tự nhiên nấu ăn cho người ta, thật là bực mình. Tại vì khi mình lồng tiếng cho những con vật cái kiểu đó rất là khó đó. Giống như mình lồng tiếng phim hoạt hình á, thì cái giọng mình giống như mình phải làm cho méo tiếng đi vậy đó, thì nó mới dễ thương được. Còn với Quyết thì có lẽ là bởi vì em trong vai trò đội trưởng á, em cũng phải canh tim của mình coi như thế nào, cho nên là nó cũng có sơ sót chút xíu. Nhưng mà cái cách em lồng cái nhân vật này anh thấy nó cũng ăn với cái mặt nhân vật luôn á. Dạ. Chỉ có điều là em phải trau dồi thêm cái màu á, cái màu mè nè, nó cái technique của cái người lồng tiếng á, em phải học thêm cái đó, trau dồi thêm. Đối với dòng phim mà truyền hình đó thì người ta sẽ sử dụng màu trong cái âm sắc giọng nói nhiều, nhưng mà đối với nhiều cái điện ảnh á đây hạn chế cái điều đó, có cái kiểu nó khác nhau. Các bạn chú ý, các bạn có một cái phần thể hiện rất là chỉnh chu, rất là bình tĩnh. Dạ, cảm ơn anh. Cảm ơn các bạn và xin mời các bạn về vị trí của mình. Đội của chúng ta sẽ lựa chọn nào? Em nghĩ là mình làm cái gia đình số 1 phần 2 luôn đi. Tại vì 2 con bé đó nó cũng tạo ấn tượng trong phim đó. Đúng rồi, tại không thể nào Vườn Sao Băng được. Vườn Sao Băng thì em nghĩ là sẽ nam nhiều hơn nữ. Đúng rồi. Mà đặc biệt là nam đẹp thì cái giọng em nó không khớp vô đâu. Chị cũng không muốn làm khó vô. em. Nó kỳ lắm. Tại em là giọng nữ, còn hai chị là giọng nam nữa. Nó sai nha, nó sai nha. Bây giờ mình chọn cái gia đình là số 1 nha. Đội năng lượng quyết định chọn gia đình là số 1 phần 2. Gia đình là số 1 phần 2. Xin mời các bạn vào vị trí chuẩn bị. Và thời gian chuẩn bị dành cho các bạn bắt đầu. Em da Harry á. Em da Harry. Em coi mấy vai nam nha. Em xin e đi. Em da Harry. Harry. What? Bắt đóng vai nam hoài rồi. Diễn viên nam thì bắt đóng vai nam hoài. Và thời gian dành cho đội năng lượng vượt qua thử thách bắt đầu.
được sự cho phép của tao, ai cho mày đi chứ? Mình xin lỗi. Mày tưởng chỉ một câu xin lỗi là xong hả? Chào cháu. Ai cho phép mà chú dám chở CD đi? Tôi không cho đó. Nè đừng có để cho nó rung tung. Nó đã hứa sẽ sống chung với con rồi chứ bộ. Bỏ con ra. Đi lên lầu. Mày không được đi. Nghe Mày nhất lời định ba, đi không lên được lầu đi. đi mẹ. Mày mà đi tao sát hận mày suốt đời đó. Bỏ con Bé có ra. vẻ kích động quá. Coi như là tao bỏ qua cho mày lần này đó. Đừng khóc mà. Tới rồi, mày phải gửi thư cho tao liền. Không gửi là biết tay tao. Mình biết rồi. Nè, mấy con này mày chọn một con để ngày mai mà mang đi. Không phải tao cho 2 con luôn. Thôi khỏi, mình không muốn lấy. Tao biểu lấy thì lấy đi. Mình biết rồi. Tao cho mày 2 con này. Con Lizzie và con Elizabeth là con búp bê mà bạn thích nhất mà. Thôi mình không lấy đâu. Được rồi, mang nó đi đi. Nghe nói hôm nay trời sẽ mưa lớn đó. Mọi người đi cẩn thận nha. Chị giữ gìn sức khỏe. Tạm biệt hai đứa. Sikian. Sine à, đi mạnh giỏi nha con. Con cảm ơn cô chú nhiều lắm. Lát nữa sẽ có xe đến đón, mọi người nhớ chờ nha. Dạ không cần đâu. Không sao, cứ đi xe nhà đi, vậy cho tiện, chúng tôi cũng yên tâm hơn. Chào mọi người. Dạ, cảm ơn cả nhà. Dạ. Hedy à, chào tạm biệt mọi người đi con. Nghe nói là hôm nay trời mưa rất lớn. Trời mưa thì làm sao máy bay cất cánh được? Sao không ở nhà chứ? Thì nó có bão thì mới như vậy. À mẹ hiểu rồi, mưa lớn máy bay không cất cánh được thì con sẽ được ngủ Sene. Con muốn như vậy chứ gì. Thôi em Sene một cái đi con. Nếu máy bay không cất cánh thì quay lại đây. Mày biết chưa? Mình biết rồi. Đã nói mưa lớn là phải về nhà mà. Hedy à, 2 con búp bê mà bạn thích nhất nè. Mình không thể nào lấy nó đi được đâu. Cảm ơn bạn nha. Con nhỏ xấu xa. Qua tao tặng mà sao mày dám trả lại cho tao? Con nhỏ đáng ghét. Mày nhất định phải mạnh giỏi nha. Chúc mừng các bạn đã hoàn thành xong phần thi của mình. Và bây giờ xin mời phần nhận xét của ban giám khảo ạ. Phim này thấy quen quen ta. Phim này hình như anh có lồng tiếng đúng không? Nó giỡn thôi. Trời ơi, phim này thuộc lòng luôn. Vậy thì ngày hôm nay khi anh xem lại anh thấy thế nào ạ? Xem lại rất là xúc động. Tại vì mình nhìn lại cái quá khứ mình mấy năm về trước, 10 năm á. Ở trong cái clip vừa rồi á thì người nữ có lợi thế hơn. Lợi thế hơn là cái đất diễn nhiều hơn. Nhóm của em thì có 2 nữ, có 1 nam đảm nhiệm hết. Mà tôi ghét lắm nha, ai mà làm hay tôi ghét lắm. Sine à, đi mạnh giỏi nha con. Con cảm ơn cô chú nhiều lắm. Lát nữa sẽ có xe đến đón, mọi người nhớ chờ nha. Dạ không cần đâu. Không sao, cứ đi xe nhà đi, vậy cho tiện, chúng tôi cũng yên tâm hơn. Chào mọi người. Dạ, cảm ơn cả nhà. Dạ. Này anh cứ nghĩ em đầu không biết sao mà làm được. Nguyên một cái gia đình nó quá trời người luôn. Thứ nhất là Khánh Vân làm vai này quá xuất sắc. Nó đã hứa sẽ sống chung với con rồi chứ bộ. Bỏ con ra. Mày không được đi. Mày nhất định không được đi. Mày mà đi tao sát hận mày suốt đời đó. Bỏ con ra. Nó hợp vô cùng luôn. Anh không biết em có phải là cái người lòng cho nhân vật này thiệt không? Dạ không. Không phải phải không? Bởi vì anh thấy nó rất là hợp với vai của cái cô bé đó. Mấy câu đầu tiên chạy vào là anh không nghe được vì em sử dụng cái tông đó, con nít đang dùng bị cái tông hơi bị quá cao. Còn Trúc anh cảm giác lúc mà cái đoạn 2 bé này nói chuyện với nhau trong phòng mà tặng quà, Trúc sử dụng một cái giọng, nhưng mà cái đoạn voice off trong một cái tờ thư để lại nó bị trong hơn và nó cao hơn.
khi mà các nhân vật nữ nói chuyện với nhau, anh giật mình, ủa ai là người đang nói cái giọng này? Tức là em đã làm được cái điều mà từ đầu đến giờ em chưa có làm được, bây giờ em mới làm được, là em hóa trang giọng nói của mình với những nhân vật ở những cái độ tuổi khác nhau và tính cách khác nhau. Hai em làm cái này hết sức là xuất sắc luôn. Anh coi, anh hoàn toàn tin đây là hai cái cô bé đang thoại và đang nói chuyện với nhau. Và đàn cũng vậy, 3-4 ông đàn ông trong cái đoạn này em làm anh tin được hết, kể cả cái vai cánh chàng mà đẹp trai mà trẻ nhất. Chị giữ gìn sức khỏe. Em thả cái câu đó nó cũng rất đúng với cái gương mặt biểu diễn của diễn viên. Đồng ý, nhưng theo anh là nên hóa trang thêm một chút nữa, cái chất hóa trang cho nó rõ, tại vì đóng tới 3 vai lận. Cái điều đó mình điều chỉnh được. Dạ, cảm ơn những chia sẻ của ban giám khảo ạ. Xin mời các bạn về vị trí. Còn bây giờ, nhiệm vụ của ban giám khảo sẽ lựa chọn ra đội mà mình yêu thích. Hai bên đúng là 1-9 1-10 á. Mà kêu lựa chọn một đội, nó là một cái thử thách bây giờ phải dành cho các bạn mà dành cho ban giám khảo. Khó là cái này khó nữa. Xin mời ban giám khảo chuẩn bị. 3, 2, 1, xin mời. Quyết định của giám khảo sẽ là là các bạn sẽ vui với những gì mà các bạn đã trải qua ngày hôm nay nha. Xin mời các bạn hãy đến đây ạ. Xin mời ban giám khảo của chúng ta. Sài Gòn Phim dịch và lồng tiếng, Pha Phim Việt Nam phát hành. Bộ Y tế đề nghị người dân đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà và không tụ tập đông người. Tên đê tiện. Tên đê tiện. Hãy chết đi. Đón xem tập 8 Thanh Âm Quyền Năng được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút thứ 6 ngày 9 tháng 7 trên kênh HTV7. Mỹ Ăn Liền Collamen hân hạnh đồng hành cùng chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Cảm ơn cả hai đội chơi ngày hôm nay đã mang đến cho chương trình rất nhiều điều thú vị. Đặc biệt rằng là chúng ta đã khiến cho quý vị khán giả hiểu nhiều hơn về nghề lồng tiếng. Không biết rằng là cả hai đội chúng ta đang có cảm xúc như thế nào. Đại diện cả hai đội mình phát biểu nha. Rất là cảm ơn chương trình đã tạo điều kiện để cho những diễn viên lồng tiếng được có một cái sân chơi và giới thiệu cái nghề của mình. Qua Thanh Âm Quyền Năng thì em mới cảm nhận được cái sự vất vả và sự khó khăn của cái nghề lồng tiếng. Mình biết đến nghề lồng tiếng từ trước rồi, nhưng mà mình không có trải nghiệm, không có cảm nhận được. Và như hồi nãy em thử mấy cái đoạn mà lồng tiếng đó, trời ơi, rát cả cổ họng. Bây giờ cảm giác là cái giọng nó đã muốn khan đi luôn á, cho dù mới lồng thử đoạn có chút xíu à. Và còn các bạn ạ? Khuyết thì Khuyết thấy rất là vui bởi vì được tham gia chung với các anh chị em, các tiền bối. Đây cũng là cơ hội để Khuyết được nhìn nhận lại cái công việc của mình một cách nghiêm túc, về cái kỹ năng của mình. Khi mà được đứng dưới áp lực mà nhiều người nhìn vô thì nó sẽ khác đứng trong phòng thu. Và đó cũng là một trải nghiệm rất là tuyệt vời. Và Khuyết cảm ơn ban giám khảo cũng như là chương trình đã tạo điều kiện cho mọi người có thể tham gia ngày hôm nay. Dạ, cảm ơn những chia sẻ của các anh chị ạ. Còn bây giờ sẽ là phần thưởng dành cho hai đội chơi của ngày hôm nay. Đội Trâm, Khuyết, Linh đã mang về cho mình giá trị tiền thưởng là 6 triệu đồng. Chúc mừng các bạn. Xuất sắc nhất ngày hôm nay đó chính là đội Năng Lượng, tràn ngập năng lượng và mang về cho mình giá trị tiền thưởng 15 triệu đồng. Chúc mừng các bạn, cảm ơn các đội chơi ngày hôm nay. Và quý vị khán giả ơi, hãy nhớ khung giờ phát sóng của chương trình 20 giờ 25 phút tối thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7. Xin chào và hẹn gặp lại vào tuần sau.